Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái cách mà mình làm bánh cuốn hay là bánh ướt chảo kiểu cấp tốc nè. Bánh thì mềm, dai và mỏng tênh luôn, ăn cùng với nước mắm chua ngọt. Ta nói nó ngon giống như là mình tráng nồi hơi vậy đó, mà nhanh gọn lẹ. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Đầu tiên thì mình dùng ở đây là 80g bột năng, các bạn lượng khoảng 2/3 chén vậy nè. Bên đây là 120g bột gạo, thì mình lường hai loại này là 200g. Thêm chút xíu muối nữa. Nước mình dùng trước là 300ml nha, nước lọc bình thường thôi à. Rồi bây giờ sẽ cho hết 120g bột gạo nè, cùng với 80g bột năng. Thêm chút muối để bánh của mình nó đậm đà hơn. Rồi cho hết 300ml nước lọc vô. Các bạn sẽ khuấy đều lên. Tại vì cái bột gạo mình dùng là bột gạo lọc, cho nên là mình lường nó sẽ hơi nặng một chút, cũng khoảng 2/3 chén. Khuấy đều để cho bột của mình nó tan ra. Nếu mà các bạn múc bằng muỗng cái loại bột mịn mỗi một muỗng là 10g nha. Sau đó thì mình cho vào đây 300ml nước sôi. Nước sôi sẽ giúp cho bột của mình nó nhanh nở và nó không có bị hôi nữa đó. Rồi để yên khoảng 15 phút ha. Ở đây là mình có tôm khô mình ngâm nước cho nở mềm trước nè. Bên đây là hành tím mình cắt ra lát mỏng mỏng để chút mình phi thơm ăn cùng bánh cho nó ngon. Thêm một ít tỏi nữa ha. Tỏi thì băm nhỏ nhỏ, có tỏi vô nó cũng thơm lắm á. Hành lá cắt nhỏ để cho vào trong bánh luôn. Đầu tiên là mình sẽ phi thơm cái phần hành tím. Cho dầu của mình nó sôi lên thì các bạn hãy cho hành vô. Vậy thì hành nó mới giòn á. Còn các bạn để cái dầu nguội thì nó ít giòn. Và thắng hành thì các bạn để ở lửa trung bình thôi nha, đừng có để lửa lớn quá, nhớ khuấy nhẹ vậy nè. Chút xíu là hành của mình nó vàng ngon à. Và trước khi mà nó vàng là các bạn vớt ra liền ha. Rồi tiếp theo mình cũng có phi tỏi. Tỏi thì nó dễ hơn, chỉ cần nó vàng là được. Các bạn đổ nó ra hết, cho nó ráo dầu thì cái phần tỏi nó mới giòn. Quay trở lại phần bột, mình để 15 phút hoặc là để nửa tiếng cũng được nha. Bây giờ các bạn khuấy đều lên để cho bột của mình nó đều trở lại á. Và mình sẽ múc một muỗng canh cái dầu hành phi hồi nãy nè, cho trực tiếp vào trong bột luôn. Khuấy đều lên, có dầu này thì bánh của mình nó bóng mướt và ăn nó cũng ngon hơn. Làm nóng cái chảo, các bạn sẽ để mức lửa nhỏ thấp thôi. Sau đó mình khuấy đều bột, mình sẽ múc vô. Nếu mà thích cái bánh của mình nó hơi dày thì các bạn tráng vậy nè, cho nó dày dày một chút. Còn thích nó mỏng thì mình tráng ít bột. Sau đó đậy nắp lại để cho nó có cái hơi ẩm á. Trong 1 phút là bánh nó chín nè. Khi mà thấy cái hơi nước nó bốc lên cái nắp là nó chín. Các bạn thấy cái bánh của mình nó mỏng ha, mỏng tênh luôn. Và bột nó cũng trong dai ngon nữa nè. Đây là cái bánh đầu tiên mình làm bánh trắng. Sẽ lấy ra. Cái chảo vẫn còn nóng, các bạn cũng múc bột vô, mình không cần phải quét dầu nữa. Tráng sơ qua là đậy nắp chờ 1 phút. Bánh nó tươm cái hơi ra vậy là nó chín nè. Đó, nhìn ngon quá chừng, bánh mỏng tênh, giống y hệt như là các bạn tráng bằng cái nồi hơi vậy đó. Xung quanh viền nó mỏng, ẩm mềm. Cái cách pha bột này là nó chuẩn ngon luôn á. Mình làm bằng cái chảo nhưng mà cái hơi ẩm của cái nắp nó giúp cho bánh của mình nó dai và nó không có bị khô bột thì bánh nó mới ngon. Mình để qua một bên nha, nhớ quét dầu ăn. Cứ 3 cái hoặc là 4 cái bánh thì các bạn quét sơn lớp dầu trở lại. Rồi gót bột vô. Còn nếu mà thích cái bánh nó mỏng hơn thì gót bột vô á. Cái phần bột mà còn dư thì các bạn gót nhanh tay vào trong thau thì bánh của mình nó mỏng. Cái bánh này mình cho thêm một ít hành lên. Bánh cuốn, bánh ướt chảo, cấp tốc. Nhanh gọn mà ngon lắm. Không có thua tráng nồi hơi. Rồi mình sẽ đổ tiếp nha. Các bạn cứ đổ nhanh tay vậy nè. Mình cứ cho qua một cái là xong à. Đơn giản mà nhanh nữa. Rồi cho thêm tôm khô và hành lá lên. Đậy nắp chờ một chút.
Mình đậy nắp chút xíu thôi, không có cần phải đậy nắp lâu quá ha. Đó, bánh mỏng ngon nè. Gót bột vô là các bạn cho tôm khô lên liền nha, để cho tôm khô của mình nó chín á, rồi đậy nắp lại. Hoặc là nếu mà mình không cuộn ở trong cái chảo á, thì mình làm bằng cái này nè, lót cái màng bọc, sau đó úp cái bánh ra là cái bánh của mình nó sẽ bóng và nó dễ hơn. Mình sẽ đem ra ngoài mình cuộn cũng được, hoặc là cuộn thẳng ở trong cái chảo cũng được luôn. Đó, nhìn cái bánh quá trời ngon luôn các bạn ơi. Đổ ra cái bánh mà rất là ưng ý luôn á. Bánh thì dai nè, trong và nó thơm ngon nữa, không có bị nghe cái mùi bột, và bột nó cũng nở đều. Rồi bây giờ mình sẽ cuộn nó lại ha. Đó, ngon quá chừng luôn. Làm rất là nhanh, không có gì khó mà cũng không có lâu nữa. Chỉ cần đổ bột vô đậy nắp chút xíu cái hơi nó sẽ làm chín bánh nhanh cấp tốc luôn á. Tiếp theo ha, cái bánh càng mỏng thì các bạn thấy cái độ trong nó càng nhiều. Làm xong hết rồi nè, các bạn xấp nó qua cái dĩa. Và nhớ mỗi một lớp bánh thì các bạn quét cái dầu hành phi lên trên nha, để cho bánh của mình nó bóng, nó không có bị dính á. Cuối cùng là thêm tỏi phi và hành tím lên. Bánh cuốn, bánh ướt chảo đã sẵn sàng với lớp bột mỏng, ngon, dai, mềm và không hề bị khô luôn. Bánh này thì mình làm mình ăn trong ngày là ngon nhất nha. Qua ngày hôm sau thì các bạn hấp sơ lại cũng được, nó sẽ ngon. Đó, các bạn thấy cái độ dai của bánh không? Tỷ lệ bột mình dùng là chuẩn luôn á. Chỉ cần 2 loại bột thôi. Đơn giản, ai cũng có thể làm ngay tại nhà để thưởng thức. Không có cần phải cầu kỳ hay là pha nhiều loại bột với nhau, mà cho ra món bánh cũng ngon. Chỉ cần một cái chảo thôi, ai cũng có được bánh ướt ngon ngay tại nhà. Chấm cùng với nước mắm chua ngọt. Nước mắm này thì mình sẽ để đường link pha ở phần mô tả, các bạn có thể xem thêm nha. Phần nước mắm chấm cùng phải có cái vị ngọt ngọt chua chua, mặn nhẹ nhẹ thôi thì mình ăn nó mới ngon. Bây giờ mời các bạn cùng thử nha. Ngon lắm các bạn. Chấm cái nước mắm nó có đầy đủ cái hương vị ở trong này nè, thơm, chua chua ngọt ngọt nữa, kết hợp với cái mùi thơm của hành tím phi bột thì nó dai dai mềm mềm. Ăn một dĩa luôn vẫn không có đã luôn á. Không có cần rau gì luôn, các bạn cứ chấm vô mình ăn vậy nè, ngon dữ lắm. Hoặc là chống ngán thì các bạn có thể cho thêm giá trụng, rau thơm, dưa leo sắc nhỏ. Ngon, dễ, nhanh, gọn lẹ. Mình làm chút xíu thôi mà đã ra một dĩa bánh to đùng vậy nè. Bánh này là ăn được 3 người luôn á. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh tráng chảo này nha. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.